Bà đang làm cái quái gì vậy, bà Kinh? Giọng nói to hơn bình thường được dùng để hỏi về những gì người vợ đang làm. Hành động của King Camon ngày càng trở nên tệ hại. Trước đây, ông thường xuyên cảnh báo bà về việc kiếm chuyện gây sự với con dâu và mang đến cho Jun những rắc rối đau đầu, những chuyện khó xử. Nhưng người trước mặt là người như thế nào, ông biết rõ nhất. Người phụ nữ lớn tuổi nhưng không biết nhìn nhận, lấy bản thân làm trung tâm, không nghe lời ai. Dù có bao nhiêu người cảnh báo cũng chẳng bận tâm. Cuối cùng, người can ngăn cũng tự bỏ cuộc vì như nói chuyện với bức tường. Nhưng dù vậy, việc cố ý can thiệp vào cuộc sống hôn nhân của con gái bằng cách dẫn người thứ ba vào thì có lẽ hơi quá đáng. Đây rõ ràng là hành động phá hoại gia đình của người mà bà ta tự nhận là yêu thương hết mực. Ông không thể tin người phụ nữ này lại là mẹ của con mình. Làm gì nữa? Người bị hỏi ngẩng mặt hỏi ngược lại như thể không biết chồng đang ám chỉ chuyện gì. Bà định can thiệp vào cuộc sống của con bé đến bao giờ? Hãy yên đó đi. Nông Melin có biết bà đang cố làm gì không? Gần đây, ông thấy vợ mình và con gái của bạn gặp nhau thường xuyên. Đôi khi cả hai đi chơi cùng nhau. Có lúc cô gái trẻ đến nhà. Và theo những gì ông quan sát, King Camon luôn gọi Jun đến mỗi khi Melanie có mặt. Hôm nay cũng vậy, nhưng may mắn là bên kia từ chối với lý do bận việc. Có vẻ như con bé đang cố gắng né tránh hết mức có thể, nhưng ông không biết nó sẽ né được bao lâu. Đừng có cản tôi, ông Phong Phát. Ông cũng thấy rồi đó, bé Melin dịu dàng, đáng yêu hơn con dâu ông nhiều. Ông không muốn có một cô con dâu như thế sao? Ông muốn tóm lấy vợ lắc cho tỉnh, nhưng nghĩ rằng làm thế cũng chẳng ích gì. King Camon thực sự đã hết thuốc chữa, không còn một chút lương tri nào. Cả sự thù hận và mất mặt đã khiến người tự gọi mình là mẹ công khai làm những chuyện khốn nạn, cưới được thì ly dị được. Chẳng bao lâu nữa tụi nó cũng không chịu đựng nổi nhau đâu. Hả? Bà không ngừng kiếm chuyện vì lý do này sao? Tôi không thể tin được bà lại muốn thắng đến mức không quan tâm đến cảm xúc của con bé như vậy. Giọng của Phong Phát đầy kinh ngạc, như thể điều người phụ nữ trước mặt vừa thốt ra là một chuyện không thể tin nổi. Ly dị con gái của bà trùm giàu có đó chỉ có lợi ích thôi. Ông tin tôi đi, khi Jun ly hôn và kết hôn với người khác, cuộc sống chắc chắn sẽ tốt hơn. Cuộc sống của ai? Của con bé hay của bà? Tôi làm mọi thứ vì con, ông Phong Phát. Ông không thấy con mình kém cỏi hơn vợ nó đến mức nào sao? Tôi muốn mọi người khen ngợi rằng Jun thành công là nhờ chính bản thân Jun, không phải vì người khác. Bà ta không chịu đựng được khi thấy con mình sống dưới cái bóng của vợ Jun. Ngày nào cũng vậy, bất kể Jun làm gì, thành công trong công việc ra sao cũng không nhận được lời khen thật lòng. Chỉ toàn là nói số phận tốt có bạn đời giúp đỡ, hậu thuẫn. Bà ta không muốn đi gặp bạn bè cũng chỉ vì nghe mãi những chuyện như thế. Cảm thấy quá xấu hổ khi ai cũng đồng thanh nói rằng con gái nhà này thành đạt vì có vợ giàu. Nếu Jun không chịu nổi, không chấp nhận được điều này thì hãy để nó tự quyết định. Bà can thiệp vào làm gì? Bởi vì tôi không chịu đựng được khi thấy con mình co rúm lép vế. Hơn nữa, tôi ghét cái con nhỏ đó. Lý do đầu tiên là một phần quan trọng, nhưng sự thù hận dành cho Phi Gia Cha còn quan trọng hơn. Ai mà chấp nhận được một cô con dâu tính cách hung hăng như vậy, dám chỉ mặt mắng bà ta, trong khi ban đầu bà ta chỉ cảnh cáo một cách phù hợp mà thôi. Phong Phát thở dài chán nản, người phụ nữ trước mặt không nghĩ mình có lỗi trong bất kỳ chuyện gì, không ai có thể dạy dỗ người này được nữa. Tôi luôn cảnh báo bà Kinh. Jun không hay nói, nó nhẫn nhịn mọi thứ, nhưng nếu có ngày sự kiên nhẫn của nó không còn, tôi đảm bảo một người như thế sẽ chạy trốn thật xa đến mức bà không bao giờ nhìn thấy nó nữa. Đó không phải là lời đe dọa, nhưng người thầm lặng giữ kín mọi thứ, nếu đến lúc bùng nổ thì có thể mãnh liệt một cách không lường trước được. Không đời nào, tôi nuôi Jun lớn, tôi biết rõ nó là người như thế nào. Một ngày nào đó bà sẽ hối hận vì đã đối xử với gia đình con bé như thế này. Một ngày nào đó bà sẽ hối hận vì đã cố ý phá hoại cuộc sống hôn nhân của nó như thế này. Ông gần giọng cảnh báo rồi Phong Phát bỏ đi. Ông không chấp nhận được những gì vợ mình làm. Có cấm đoán thì bà ta cũng không nghe. Chắc chỉ còn cách cảnh báo con gái biết một phần nào về những điều tồi tệ mà mẹ ruột đang làm. Cửa thang máy mở ở tầng có văn phòng làm việc của Phi Gia Cha. Jun bước đi vững vàng trên đôi giày cao gót. Một tay xách túi giấy đựng 2 ly thức uống và 2 miếng bánh ngọt cho vợ và thư ký. Tay còn lại cầm một bó hoa hồng nhỏ, muốn mang đến cho cô gái xinh đẹp cắm vào bình trang trí phòng, theo sở thích của người thích hoa, dù biết rằng đã có người chăm sóc ở đó mỗi ngày. Nông Ninh thích hoa, đặc biệt là hoa do chị tặng. Ôi, chào cô Jun, cô đến đúng lúc quá. Giọng chào hỏi dứt khoát của cô thư ký khiến chủ nhân cái tên nhướng mày thắc mắc. Nhưng dù chưa hiểu rõ tình hình, Jun vẫn cúi đầu và mỉm cười thân thiện. Còn đối phương, khi thấy vợ xếp xách đầy tay, liền vội vàng chạy đến giúp. Ngay khi bó hoa xinh đẹp hiện ra trước mắt, cô thư ký khẽ cười thầm, đồng thời thầm khen rằng người yêu quý của cô tiểu thư hào môn này thật lãng mạn. Cô Nin ở trong phòng ạ, mời cô vào. Cô ấy đang không vui lắm, xin cô cẩn thận. Ở cuối câu, Nathida cố ý hạ giọng, còn che miệng tạo cảm giác như đang lén lút nói xấu sếp. Người đến không đúng lúc gật đầu, hoàn toàn hiểu vì sao cô thư ký tin cẩn của cô vợ xinh đẹp lại nói rằng cô ấy đến đúng lúc. Có chuyện gì sao? Chuyện công việc thôi ạ, hơi không như ý một chút. Đã biết nguyên nhân của cơn bão bực bội, cô nữ luật sư, người hôm nay vẫn xinh đẹp như mọi lần gặp, im lặng một lúc. Nathida thấy phản ứng của cô ấy nên nói thêm để trấn an, không muốn người trước mặt quá sợ hãi. Không hề giận ai đâu ạ, chỉ tự mình bực bội thôi. À, ok à, tôi mua trà xanh và bánh ngọt mang đến. Phiền cô nát bày bánh ra đĩa cho cô Nin nhé, trà xanh tôi sẽ mang vào.
Vâng ạ, cảm ơn vì đã cho Nat phần đồ ngọt này ạ. Natida cảm ơn, tay thì bận rộn lấy ly trà xanh ra khỏi túi giấy. Không có gì ạ. Ngay khi thức uống cho vợ được đưa tới, Jun nhận lấy và đáp lời cảm ơn một cách tử tế trước khi xin phép vào gặp người trong phòng làm việc. Cô thư ký nhìn theo bóng lưng mảnh dẻ của người phụ nữ với ánh mắt ngưỡng mộ. Cô than thở một mình rằng bao giờ mới có một người hoàn hảo như cô nữ luật sư giỏi giang bước vào đời mình. Vừa xinh đẹp, vừa tốt bụng, dịu dàng, cười ngọt ngào, nói chuyện dễ nghe, quan tâm, chăm sóc, lại còn lãng mạn nữa. Có trà xanh, có bánh ngọt, có cả hoa hồng. Cánh cửa dây được gõ để báo hiệu trước khi được đẩy mở sau đó. Chủ nhân căn phòng vẫn ngồi cau mày, không hề ngẩng đầu lên nhìn người khách. Jun mỉm cười và từ từ bước thẳng tới, nhưng cô vợ xinh đẹp vẫn không để ý đến chị. Cô gái dán mắt vào máy tính, và cuối cùng giọng nói ngọt ngào vang lên hỏi. Nhưng hỏi nhầm người, có chuyện gì vậy cô Nat? Câu hỏi kết thúc, cô mới quay sang nhìn. Lúc đó Phi Gia Cha mới nhận ra người kia không phải thư ký mà là vợ mình. Henry, mùi nước hoa quen thuộc quá. Chị Jun, gọi tên rồi, thân hình thon thả liền đứng phát dậy, bước nhanh với nụ cười rạng rỡ về phía người khách không báo trước, rồi nhào vào ôm, khiến người nhận cái ôm hơi loạng choạng. Cô Nat bảo sếp đang không vui. Không đến mức đó đâu, cô tiểu thư phủ nhận bằng giọng dịu dàng trong khi hai mắt vẫn nhắm nghiền. Cô gái thầm đẫm sự ấm áp được nhận từ cái ôm của chị. Cô quên bẵng mất mình đang căng thẳng về chuyện gì trước đó. Sao chị đến đây được vậy? Chị có việc gần đây nên ghé qua thăm em. Cả hai tách nhau ra khỏi vòng ôm. Lúc đó, người vui mừng vì được nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp của vợ mới quay sang thấy những thứ chị mang đến đặt trên bàn gần đó. Ly trà xanh và bó hoa hồng trắng nhỏ. Của em sao? Cô hỏi với vẻ ngạc nhiên. Ly trà xanh thì còn hiểu, nhưng bó hoa hồng đó khá khó hiểu. Tại sao tự dưng người này lại mua hoa tặng cô? Của ai nữa đây? Chỉ thắc mắc sao tự dưng chị mua tặng, hay là ngày quan trọng mà em quên à? Từ ánh mắt ngỡ ngàng chuyển sang hoảng hốt. Người lớn tuổi hơn lắc đầu phủ nhận để cô em yên tâm rằng mình không hề quên bất cứ ngày quan trọng nào. Chị chỉ muốn tặng vì đã lâu không làm điều gì như thế này. Lần trước ở nhà vườn ông bà chỉ có hoa dại, nên chị muốn tặng hoa đẹp một chút mà thôi. Chỉ muốn tặng em thôi. Nói rồi, bó hoa hồng trắng được bó đẹp mắt được Jun cúi xuống cầm lên và đưa tới. Phi Gia Cha mỉm cười ngọt ngào trước khi nhận lấy với ánh mắt lấp lánh. Sự vui mừng thể hiện rõ ràng, không cần phải hỏi liệu cô ấy có vui khi nhận nó hay không. Cảm ơn chị ạ, đẹp quá, không có gì. Cô nữ luật sư cười theo hình ảnh đối phương cúi nhìn bó hoa không rời. Vợ cô là người hạnh phúc nhất khi nhận được những bông hoa xinh đẹp. Chị có phải về ngay không à? Chị có một chút việc phải giải quyết nữa, nhưng chị ngồi nhìn Nong Nin bổ sung đường trước đã. Nói xong, chị hất mặt về phía ly trà xanh trên bàn. Cô em mồ lên như thể vừa mới thấy cô chị xinh đẹp mang theo thức uống chứ không phải chỉ ôm hoa hồng đến. Uống một chút đi, vừa nãy gặp cô Nat, cô ấy làm mặt như thể chị đến cứu mạng vậy. Trêu chọc với nụ cười, Jun cúi xuống cầm ly thức uống lên đút cho cô. Nữ giám đốc điều hành không cần phải tự cầm vì đã có người lo liệu, và điều đó không thành vấn đề vì những điều này họ thường làm cho nhau. Nhưng vì có cô thư ký mang bánh ngọt và phục vụ sau khi gõ cửa, ánh mắt long lanh của người phụ nữ đó khiến cô cảm thấy ngại ngùng. Bánh ngọt ạ, mời hai cô cứ tự nhiên đút cho nhau nhé. Chỉ có mình Nat là tự ăn thôi. Người đang cầm ly trà xanh trong tay cười trước lời trêu chọc của Natida và cười trước ánh mắt hỏi chuyện của vợ mình đang nhìn cô thư ký. Nong Nin của thật là một người sếp tốt, nên người dưới quyền mới dám đùa như vậy. Mặc dù vừa mới nói với cô rằng sếp đang không vui, nhưng có vẻ như cô thư ký không sợ hãi lắm. Lát nữa tôi sẽ phát danh bạ các anh chàng ở phòng ban này, các cô gái ở phòng ban kia cho cô nhé. Ái chà, không cần đâu ạ, vẫn chưa hợp ý Nat đâu cô Nin. Người bị buộc tội vội vàng từ chối. Cặp sếp và thư ký này hợp ý nhau hơn bất cứ điều gì. Quả nhiên là những người làm việc với nhau mỗi ngày. Nhiều chuyện rồi còn cằn nhằn. Cô Giang là Phát thường xuyên đến tìm cô Nin làm người độc thân muốn có người yêu đó ạ. Lỗi của vợ tôi sao? Ôi, em muốn có vợ luôn rồi. Jun không nói một lời nào, để mặc cả hai đáp trả nhau hăng say. Còn cô ấy thì thỉnh thoảng cười khúc khích và âm thầm mỉm cười trước sự đáng yêu của cô vợ trẻ. Ra ngoài đi, cầm ai làm phiền. Vâng sếp. Sau khi đuổi cô thư ký dường như đặc biệt thích thú khi sếp ở bên vợ ra khỏi phòng, bàn tay nhỏ của Phi Gia Cha được người lớn tuổi hơn nắm và dẫn đến ngồi trên sofa. Sau đó, cả đồ uống và bánh ngọt lớn dần dần được đút cho cô bởi người phụ nữ xinh đẹp này. Cô chỉ có nhiệm vụ mở miệng nhận. Nếu người ở ngoài phòng mà thấy cảnh đấy con chó này chắc sẽ bị đối phương trêu chọc mỗi ngày. Ngon không? Vì miệng vẫn đang nhai nhồm nhòm, cô tiểu thư chỉ khẽ đáp trong cổ họng và gật đầu liên tục. Hành động đó trông đáng yêu đến mức người đút không khỏi cưng chiều. Jun ghé mặt lại gần, chạm sống mũi cao vào má, hít hà một hơi thật sâu trước khi quay lại đút bánh tiếp như không có chuyện gì xảy ra. Về phần người bị tấn công thì ngồi chớp mắt liên hồi, không kịp phản ứng, nhưng cô xấu hổ đến mức mặt nóng bừng đỏ lên. Tối nay bố mời đi ăn cơm, Nong Nin đi cùng không? Đang ăn đồ ngọt ngon lành, cô từ từ dừng lại. Cô suy nghĩ rất kỹ về lời mời lần này. Bình thường bố của chị ấy không hay chủ động mời đi đâu. Người hay gọi đi đó đi đây thường là mẹ chị hơn. Bố mời chị Jun sao? Chắc lâu rồi không nói chuyện, có nhiều chuyện muốn nói lắm. Bố nói vậy, Jun nói từ tốn. Chị không thể đoán được chủ đề mà bố muốn nói là gì. Không biết có chuyện gì đặc biệt không, hay chỉ là chỉ muốn biết tình hình của con gái một chút mà thôi. Vậy thì chị đi với bố một mình đi ạ. Em có thể rủ Pauline Pin và Wow ăn tối, không đi cùng sao? Sợ bố chị có chuyện muốn nói riêng.
Phi Gia Cha nghĩ rằng người lớn tuổi tốt bụng đó chắc chắn có điều gì đó muốn trao đổi riêng với con gái. Nếu không, ông đã không mời ra ngoài gặp mặt. Cô không biết có chuyện gì, nhưng nếu cô đi cùng thì có lẽ không tiện nói chuyện. Được rồi, ăn thêm không? Chấp nhận rồi, chị hỏi về phần bánh ngọt còn lại trên đĩa nhỏ. Cô em đã ăn rất nhiều, nhiều hơn bình thường đến mức đáng kinh ngạc. Cô tiểu thư đó thuộc tiếp ăn như mèo hửi, mỗi thứ một chút. Hôm nay gần như hết sạch cả đĩa, quả là một chuyện kỳ diệu. Không nổi nữa ạ, no rồi, vậy chị ăn hết nhé. Cứ dọn dẹp ăn đồ thừa hoài. Cô chị xinh đẹp không đáp lời. Chị chỉ mỉm cười nhận lời rồi múc bánh cho vào miệng, trong khi vợ ngồi chống cằm nhìn không chớp mắt. Cô đang nghĩ về rất nhiều chuyện. Mỗi khi nhìn mặt chị ấy, Phi Gia Cha thường hay như vậy. Có chuyện gì sao? Thấy cô vợ nhìn mình không nói gì một lúc lâu, người bắt đầu cảm thấy lúng túng phải nhướng mày hỏi đầy thắc mắc. Xinh đẹp, nên em muốn nhìn. Thực ra có rất nhiều điều đang chạy loạn trong suy nghĩ, nhưng cô tiểu thư nổi tiếng đó lại chọn trả lời như vậy kèm theo nụ cười tinh quái. Cái câu em từng nói đồng ý cưới chị vì chị đẹp chắc là thật rồi, em chưa bao giờ nói đùa đâu. Cô gái vừa nói vừa cười trong trẻo, miệng nói không nói đùa, nhưng bản thân cứ cười mãi thì ai mà tin. Đồng ý cưới vì muốn có vợ đẹp thật ạ? Vậy thì chắc em vừa lòng rồi nhỉ? Rất vừa lòng ạ. Không chỉ thừa nhận, cô em còn gửi ánh mắt lấp lánh cho chị. Đồ bướng bỉnh. Chị dùng ngón tay chọc nhẹ vào đầu mũi cô em trước khi nói lời chia tay khi thấy đã đến lúc phải quay lại văn phòng. Chị phải về làm việc rồi, tối nay ăn cơm với bạn ngon miệng nha. Có chuyện gì thì gọi cho chị. À há, Phi Gia Cha đáp lời và gật đầu. Cuộc chia tay sắp tiếp diễn, nhưng người trẻ tuổi hơn chợt nhớ ra vừa nói chuyện với nhóm phụ trách trang phục cho buổi tiệc sắp tới nên vội vàng hỏi chị. Đội ngũ sẽ mang đồ đến thử. Chị Jun rảnh ngày nào á? Thứ bảy này cũng được. Jun trả lời ngay lập tức. Thông thường, cuối tuần cô ấy không làm gì cả. Toàn bộ thời gian được dành cho vợ. Nếu cô ấy không rủ đi đâu, họ đều giúp ở nhà cả ngày. Tuy nhiên, khi mẹ gọi điện bảo đến gặp, cô con gái đã bắt đầu không dễ dàng gì mà thường tìm cách từ chối, viện cớ bận công việc hay bận việc riêng, dù thực tế không có việc hay bận rộn gì. May mắn là dạo này người kia không đến tận nhà tìm. Được rồi, trước khi quay lại làm việc, em xin phép hỏi một câu. Cứ tự nhiên đi em yêu. Jun đồng ý với nụ cười và tiếng cười. Mẹ chị Jun im lặng lạ lùng quá, có phải bà đang lên kế hoạch gì không à? Bà già đó im lặng một cách bất thường, điều mà Phi Gia Cha hoàn toàn không tin tưởng. Bình thường, kẻ gây rối đó không đời nào để cô tận hưởng hạnh phúc với con gái của bà ta lâu như thế này. Việc bà biến mất là một chuyện đáng sợ, không biết có đang âm mưu làm chuyện gì tệ hại không? Có thể nói cô nhìn mẹ vợ bằng con mắt tiêu cực cũng được, nhưng một bà già dai dẳng với lịch sử dơ bẩn như thế thì làm sao có thể nhìn bằng con mắt tích cực được. Chuyện này chị thực sự không biết, nhưng có lẽ không phải là im lặng đâu. Mẹ cũng gọi chị đi gặp mấy lần rồi. Thật sao? Khi chị từ chối thì mẹ không ép. Bố bảo dạo này mẹ thường xuyên đi gặp bạn bè. Bạn bè sao? Cô chị xinh đẹp im lặng khi bị cô em hỏi dồn, nhưng cuối cùng cũng chịu kể những điều mình biết. Nói đúng hơn là con gái của bạn. Phi Gia Cha thở hắt ra, sự bực bội dường như bị thổi tung ra. Jun cảm nhận được điều đó mà không cần hỏi. Sắc mặt và ánh mắt của cô em đều thể hiện rõ ràng. Có phải vì biết mẹ gọi đi gặp ai nên mới không chịu đi không? Đang nói chuyện với giọng nhỏ nhẹ, khi đổi chủ đề, giọng nói của cô tiểu thư hào môn cũng thay đổi theo. Chị nghĩ chắc là vậy nên mới từ chối. Sâu thẳm bên trong, bản thân cô ấy cũng cảm nhận được mẹ mình đang nhắm đến điều gì. Jun rất không vui và đang tìm cách chấm dứt hành động đó. Cô đang suy nghĩ rất kỹ làm thế nào để nói cho người cứng đầu đó nghe và thực sự từ bỏ. Em cảnh cáo chị một lần nữa nhé. Nếu chị Jun không giải quyết được vấn đề này, em sẽ tự mình giải quyết. Chị sẽ giải quyết cho em. Chị có biết em rất ghét mẹ chị không? Giọng của cô em nghe yếu ớt vô cùng. Đôi mắt tròn xoe lay động. Cô gái không biết phải phản ứng thế nào khi người vợ yêu quý nhấn mạnh từng lời rằng cô ấy ghét mẹ ruột của mình. Thực sự rất ghét những gì bà ấy đang cố làm. Chị hứa sẽ không còn những chuyện này nữa. Người đứng giữa hứa hẹn một cách chắc chắn. Dù phải cãi nhau với mẹ, chị cũng cam lòng. Đúng như Nong Nin nói, việc dẫn người phụ nữ khác vào cuộc sống của con gái với ý đồ không tốt là quá giới hạn. Không ai có thể chấp nhận hành động đó được. Chị về đi. Người trẻ tuổi hơn lên tiếng đuổi với giọng nhẹ nhàng, không muốn trách móc chị ấy quá nhiều. Họ đang có một khoảng thời gian tốt đẹp bên nhau. Phi Gia Cha cố gắng kìm nén cảm xúc bực bội, nuốt những lời không hay và cố gắng bình tĩnh nhất có thể. Được rồi, vài phút trước còn vui vẻ cười nói, giờ đây cô nữ luật sư lại làm vẻ mặt buồn bã đến mức khiến người ta muốn kéo lại an ủi. Cuộc sống hàng ngày của những người có ba mẹ già lầm cẩm có lẽ là như thế này. Em hy vọng chị Jun sẽ mạnh mẽ dứt khoát với những người có hành động không đứng đắn nhé. Người lớn hơn im lặng gật đầu lia lịa. Chị Jun là của em, là vợ em. Hai chúng ta yêu nhau, quyết định sống chung với nhau một cách tự nguyện. Thế mà mẹ chị bị điên hay sao lại làm những chuyện tồi tệ này? Nước mắt giận dữ rơi xuống. Phi Gia Cha chớp mắt liên tục mong xua tan cảm xúc mong manh đó. Cô giận đến mức tay chân run rẩy khi nghĩ đến việc bà già kia cố tình lên kế hoạch làm những chuyện này. Bà ấy nhất định phải dừng lại mọi thứ. Chị hứa. Jun kéo vợ vào một cái ôm. Cô vợ bé nhỏ của cô ấy đang rất tức giận, điều mà cô ấy hoàn toàn hiểu. Không phải nhiều lần chị bỏ qua không chịu cố gắng giải quyết. Cô ấy cũng từng nhắc nhở rồi nhưng mẹ không chịu nghe. Điều gì khiến người mẹ dám làm như vậy? Cô ấy không muốn tìm câu trả lời. Ngoài sự ích kỷ, Jun không thấy lý do nào khác khiến người sinh ra mình lại muốn phá hoại gia đình con gái. Nhưng vấn đề cú dích,
Những chủ đề quen thuộc quay đi quẩn lại trong cuộc sống của họ. Nguồn gốc thực sự là gì, người ở giữa tự biết rõ trong lòng. Nếu muốn giải quyết đúng trọng tâm, ta có câu trả lời rõ ràng chờ sẵn, nhưng chị không dám nghĩ đến viễn cảnh tự mình chọn giải quyết ở đó. Giống như đang cố lừa dối chính mình, lừa dối rằng vẫn còn cách khác, lừa dối rằng vẫn còn nhiều lối thoát, nhưng sự thật là giải quyết triệt để vấn đề chỉ có cách cắt đứt với mẹ ruột, mà cô ấy lấy đâu ra sự cứng rắn để làm điều đó. Người đang phiền muộn bước ra khỏi văn phòng vợ với vẻ mặt không vui. Hôm nay suýt là một ngày tốt lành, nhưng cô ấy hiểu rằng nếu vẫn còn điều gì đó vướng bận chưa được giải quyết, chưa được loại bỏ hoàn toàn, vấn đề đó sẽ luẩn quẩn như rác trôi nổi trong một cái ao nhỏ. Hai chân bước nhanh, cô ấy cúi đầu chào cô thư ký và mỉm cười rồi vội vã bỏ đi. Thái độ kỳ lạ khiến đối phương ngơ ngác, nhưng lúc đó Jun không có tâm trí để che giấu, giả vờ hay làm ra vẻ như không có chuyện gì. Cô ấy có quá nhiều chuyện trong lòng đến mức không muốn quan tâm đến ánh mắt của bất kỳ ai nữa. Trong khi đứng chờ thang máy, điện thoại di động rung lên báo có tin nhắn mới. Chủ nhân nhắc lên mở ra đọc. Sự u ám trong lòng lúc nãy có cơ hội tan biến trong chốc lát khi cô ấy thấy tin nhắn này. Tháng sau tao về Thái. Tin thời gian rảnh gặp nhau nhé. Lịch trình về thăm quê hương của người bạn thân duy nhất được thông báo. Cô ấy khẽ mỉm cười hân hoan. Cuối cùng Nati cũng có thời gian đến thăm Thái Lan. Cô ấy đang vui mừng vì sắp được gặp bạn thân của mình lại một lần nữa sau lần gặp gỡ gần nhất cách đây nhiều năm. Tưởng mày đợi tao sang Pháp tìm chứ? Jun gõ tin nhắn trả lời một cách nhanh chóng. Cũng muốn đợi lắm, nhưng tao sợ chết trước khi mày rảnh đến tìm tao cơ. Cô ấy cười và chuyển sang màn hình trò chuyện của vợ rồi báo tin cho đối phương biết. Nong Min chắc cũng sẽ vui lắm khi được gặp Nati. Cô gái mặc chiếc váy quây dài màu trắng, khoác hở chiếc áo blazer đen bên ngoài, bước đi nhanh chóng không hề êm ngại với đôi giày cao gót 4 phân. Sự nóng lòng và lo lắng lẫn lộn, nỗi lo lắng cho mẹ dâng trào. Vẻ mặt của Jun không hề ổn kể từ khi nhận được tin báo về vụ tai nạn xảy ra trong nhà từ bố ruột. Cho đến tận lúc này, khi thân hình mảnh rẻ đã đến bệnh viện, cô ấy vẫn chưa thể hiện thái độ thư thái nào, mặc dù thông tin nhận được vài phút trước có phần đỡ lo hơn. Buổi tiệc thường niên của EPCG giúp tối nay mới bắt đầu được một lúc, nhưng Jun lại không ở đó cùng vợ như đáng lẽ phải thế. Ban đầu, cô em muốn đi cùng, nhưng cô ấy khẳng định rằng một trong những giám đốc điều hành nên tiếp tục thực hiện nhiệm vụ của mình. Fizacha có nhiều việc phải chịu trách nhiệm trong đêm nay, nếu hoàn thành phần việc đó, cô theo sau cũng được. Khi biết tin bà già Lẩm Cẩm bị tai nạn trượt chân ngã trong phòng tắm, cô con dâu nhà Chakita Phâm kinh ngạc mở to mắt. Phản ứng đầu tiên thể hiện rõ rằng cô tiểu thư hào môn chưa bao giờ mong muốn ai gặp phải tình huống nguy hiểm đến tính mạng như những gì một số người từng buộc tội. Mẹ chết đi thì vợ Jun chắc sẽ vui mừng lắm. Cô vợ trẻ của chị không phải là người tàn nhẫn đến mức đó. Chị từng phản bác, nhưng mẹ chị lại cười khẩy và trả lời rằng lý do chị vẫn có thể nhìn con gái nhà giàu hư hỏng đó bằng con mắt tốt đẹp là vì chị quá mê muội, người giỏi việc học, giỏi việc làm, nhưng về kinh nghiệm sống thì âm điểm, không bao giờ theo kịp người phụ nữ như Fizacha. Bố, vừa nhìn thấy bố, chị gọi đối phương không quá to, chân nhanh chóng bước đến đứng trước mặt ông. Bác sĩ nói sao rồi ạ? Giọng nói đầy vẻ sốt ruột, ánh mắt lo lắng thể hiện rõ. Phong Phát mỉm cười và xoa vai con gái trước khi mở lời đưa ra câu trả lời giúp xoa dịu phần nào. Ban đầu không có gì đáng lo, hiện tại đang chờ kiểm tra chi tiết. Nghe vậy, Jun từ từ thở phào nhẹ nhõm, vẻ mặt căng thẳng lúc nãy cũng giãn ra, sợ chết đi được. Không sao thì cũng tốt rồi ạ. Sau này Jun có lẽ sẽ phải đối phó với mẹ nhiều hơn nữa. Sao à? Nhìn đi, chắc là mẹ sẽ đòi hỏi con nhiều thứ lắm đây. Người đàn ông lớn tuổi cảnh báo dựa trên những gì ông thấy và cảm nhận được. Trước đây, Kim Camon đã thường xuyên yêu cầu, dụ dỗ và cả ép buộc con gái làm theo ý mình. Nhưng sau khi xảy ra tai nạn đêm nay, người chồng sống chung mấy chục năm tin chắc rằng người vợ của ông sẽ nâng cấp độ ích kỷ lên một tầm cao mới, bằng cách lợi dụng vấn đề sức khỏe, sự an toàn tính mạng và nguy cơ, tái diễn sự việc cũ. Con cháu chăm sóc cha mẹ là điều nhiều người mong muốn, nhưng điều Kim Camon muốn ở con gái còn hơn cả sự chăm sóc đó. Bà ta có mục đích khác ẩn giấu, không hề có thiện ý với cuộc sống hôn nhân của đứa con trước mặt. Ông lo lắng rằng vụ tai nạn lần này sẽ trở thành cơ hội cho kẻ có ý đồ xấu đối với mối quan hệ vợ này. Trước đây đã giả vờ bệnh tật biết bao nhiêu lần, và lần này lại bị thương thật. Làm sao một người danh mãnh lại không tận dụng tình trạng này để kiếm lợi? Quá trình điều trị và chăm sóc y tế mất khá lâu. Sau khi kiểm tra chi tiết và không có điều gì đáng lo ngại, bác sĩ cho phép về nhà. Gia đình Chakita Phâm cùng nhau trở về nhà trọn vẹn, với Phong Phát đảm nhận vai trò lái xe. Con người lái xe đã đưa Jun đến, cô ấy đã cho anh ta về sau khi mẹ cô ấy yêu cầu đi cùng nhau. Trong khi di chuyển, Fizacha đã gọi điện hỏi thăm tình hình. Người gặp tai nạn đang ngồi ở ghế sau mím môi, đảo mắt, trong lòng chửi rủa cô con dâu đủ điều. Làm bộ làm tịch như lo lắng, có phải thực chất đang nguyền rủa bà ta chết đi không thì không thể biết được. Giả vờ đồng cảm với mẹ vợ, người không theo kịp trò chơi thì tin tưởng hết lòng. Phiền phức thật, con gái bà ta cái gì cũng thông minh, sao lại ngây ngốc, không theo kịp thủ đoạn của người phụ nữ xấu xa này không biết nữa. Vậy Nong Ninh chờ ở nhà cũng được, chị sẽ đến nơi trễ một chút. Nghe thấy kết luận đó, Kim Camon vểnh tai lên ngay lập tức. Cô con dâu tinh danh đó sẽ đến thăm sao? Nói rồi, cũng lâu rồi không được gặp nhau được một thời gian rồi. Bà ta nên chuẩn bị đón tiếp một cách nồng nhiệt một chút chăng? Ban đầu không hề nghĩ đến, không hề lên kế hoạch làm gì trong đêm nay, nhưng bà ta phải thay đổi ý định cấp tốc. Bà ta không muốn bỏ lỡ cơ hội phá hoại mối quan hệ của cặp vợ trẻ này.
Bị đau vì trượt chân ngã, đáng lẽ phải được nghỉ ngơi, nhưng lại phải tìm cách bóp nát trái tim con gái nhà tài phiệt. Nhưng dù vậy, thật đáng hài lòng khi cơ hội làm tổn thương ai đó lại được dâng tận nơi. Người phụ nữ lớn tuổi nhếch mép cười, bàn tay nhăn nheo lấy điện thoại trong túi. Bà ta mở màn hình trò chuyện có tên Melanie nổi bật, có tin nhắn kể sơ qua sự việc cho cô gái tâm tính tốt đó biết. Bên kia lo lắng và vội vàng trả lời sẽ đến thăm nhà ngay lập tức. Gặp tình huống này, chắc chắn con gái bà ta và con dâu sẽ cãi nhau. Từ lần gặp trước, chị nhìn thoáng qua cũng biết cô bé chỉ có mỗi vẻ ngoài đó không ưa chuyện Melanie đến mức nào. Dù có tin tưởng người vợ yêu quý đến đâu, nếu thường xuyên gặp những tình huống làm lung lay niềm tin thì vết sạn cũng sẽ xuất hiện một ngày nào đó. Ban đầu, King Camon dự định sắp xếp cho Melanie tiếp cận Jun một cách khéo léo với danh nghĩa là con gái của bạn mà bà ta yêu quý. Không hề có ý định vội vàng chia rẽ hay làm gì hơn thế. Bà ta chỉ muốn khuấy động cho cặn đục xuất hiện trong lòng rồi để mặc sự rạn nứt xảy ra từ sự mong manh của hai người. Nhưng rồi kế hoạch đổ bể, bà ta không kiểm soát được ván cờ. Bà ta lộ rõ mục đích cho chồng biết, ông ta mới dám mang tin đi nói với con gái, khiến bà ta phải lôi kỹ năng vắt nước mắt ra sử dụng, mặc dù thực chất bà ta chỉ muốn cười rụng cả răng sau khi bị ông đe dọa rằng nếu không dừng lại thì cô con gái giỏi giang của bà ta sẽ không ngồi yên. Người như John thì làm được gì chứ, chắc chỉ dám hù dọa đủ để lấy cơ nói với cô vợ tiểu thư rằng đã làm một vài việc mà không hề ngồi yên. Bà ta hiểu rõ con ruột mình, dù sao thì đứa trẻ đó cũng không dám làm gì mẹ đẻ đâu. Và ai sẽ dừng lại khi thấy rõ rằng sự hiện diện của Melania có thể tạo ra biết bao nhiêu vấn đề. King Camon nghĩ mình đã đi đúng hướng và cần phải tiếp tục. Chào chú, chào dì, chào chị Jun ạ. Ngay khi họ bước vào nhà, vị khách đã ngồi đợi sẵn vội vàng đứng dậy chắp tay cúi chào và lên tiếng chào hỏi một cách kính cẩn. Phong Phát và King Camon đáp lại ngay lập tức, còn Jun với vẻ mặt khó hiểu thì không thất lễ. Cô gái giơ tay đáp lại, đồng thời khẽ gật đầu. Lúc đó, cô nữ luật sư bắt đầu lo lắng. Cô ấy không hề biết Melanie ở đây và phi gia cha sắp đến nơi. Đó là một tình huống cô không hề muốn xảy ra chút nào. Jun nhìn vào mắt bố mình, cô gái nhìn thấy sự lo lắng không khác gì mình. Lời cảnh báo nhận được trong lần hẹn ăn tối trước vang vọng trong suy nghĩ. Cô ấy không hề quên những gì bố nói về mục đích việc đưa Melanie làng vàng gần gũi. Nhưng người con nhìn mẹ bằng con mắt tốt đẹp thầm hy vọng đối phương sẽ từ bỏ ý định sau khi cô ấy đã nghiêm túc cảnh cáo và đưa ra lời tối hậu thư rằng mình sẽ không chịu ngồi yên. Hơn nữa, trong thời gian qua, mẹ cô ấy cũng im lặng một thời gian. Cô em xinh đẹp đang bận rộn với công việc sắp ra mắt có thể tập trung vào việc của mình. Cuộc sống hôn nhân của họ yên bình, không có tên Melanie xen vào làm khó chịu. Không ngờ hôm nay vấn đề cũ lại quay trở lại. Dù thế nào đi nữa, người phụ nữ cứng đầu này cũng không chịu lắng nghe. Bà ta lấy mình làm trung tâm. Bố cô ấy nói câu kết thúc trước khi chia tay sau bữa tối rằng nếu cô ấy muốn cuộc sống tự do, không bị điều khiển như trước, thì sự dứt khoát là cần thiết. Có lẽ để có được cuộc sống như thế, cô ấy cần phải cắt đứt dây liên kết mẹ con. Điều mà cô ấy không muốn xảy ra. Đã khuya rồi mà cháu vẫn cất công đến thăm người già này, đáng yêu thật. Người vui mừng ra mặt khen ngợi không ngót, ánh mắt nhìn Melanie đầy vẻ hài lòng. Jun thầm thở dài, chắc chắn chỉ vài phút nữa, căn nhà này sẽ nóng như lửa đốt. Vợ cô ấy không thể nào bình tĩnh trước những gì đang xảy ra, chỉ là chờ xem nó sẽ tệ đến mức nào mà thôi. Dì sao rồi ạ? Ôi, hơi đau một chút thôi con. Bác sĩ kiểm tra rồi, không sao nhiều. Cảm ơn con đã quan tâm nhé bé Melin. Không giống cô con dâu gì, giờ này vẫn chưa thấy mặt mũi đâu. Bà ta không quên tìm cơ hội châm chọc người mà mình ghét. Melania làm vẻ mặt ngơ ngác, không biết phải phản ứng thế nào. Nong Nin đang đến, mẹ có muốn lên nghỉ ngơi luôn không ạ? Vợ Jun sắp đến à, thế mẹ phải ở lại đón tiếp đã. Người phụ nữ danh mãnh nói rồi mỉm cười giả tạo. Phong Phát nhìn vợ rồi xoa thái dương. Ông không biết phải làm thế nào để đối phương chấm dứt hành động này. King Camon trò chuyện với vị khách mà mình yêu quý bằng giọng ngọt ngào dịu dàng, gọi đối phương là con thế này, con thế kia. Sự dịu dàng mà bà ta dành cho Melinin, phi gia cha chưa từng nhận được kể từ khi bắt đầu quen Jun cho đến tận khi kết hôn. Nong Nin đến rồi phải không? Tiếng chuông cổng báo hiệu có khách. Người đàn ông lớn tuổi quay sang nói với con gái. Jun gật đầu rồi xin phép tự mình đi đón vợ. King Camon liếc nhìn theo, đảo mắt một chút. Trong đầu bà ta đã lên kế hoạch đối phó với cô con dâu thiếu lễ độ một cách hoàn hảo. Phi gia cha nhìn chiếc xe lạ mắt với cảm giác bực bội. Cô nhận ra ai là chủ nhân dù chỉ mới nhìn thấy nó một lần. Cô hít thở chậm rãi, đếm từ 1 đến 10 trong lòng, hy vọng làm dịu đi cảm xúc nóng như lửa đốt. Bà già dai rằng đó lại gây chuyện nữa rồi. Lý do bà già đó im lặng chắc chắn không phải vì thực sự hối lỗi. Cô đã nghĩ rồi, một người như thế này mà chịu nhún nhường chỉ vì bị con gái cảnh cáo sao? Cô chị xinh đẹp đã kể cho cô nghe những gì biết được từ bố. Lúc nghe xong, cô gái giận đến phát khóc. Dù từng nghĩ chắc chắn là vậy, nhưng khi được xác nhận thì không thể không tức giận. Cô còn cảm thấy thất vọng vì vợ mình chỉ có thể cảnh cáo và đe dọa nhẹ nhàng. Mẹ chị ấy thậm chí không sợ, hôm nay vẫn dám làm những chuyện khốn nạn như cũ. Cuối cùng, phi gia cha có lẽ phải chấp nhận rằng chị ấy chỉ có thể làm đến mức này. Ý là chỉ có thể cảnh cáo, đe dọa rồi để mặc vấn đề cũ tái diễn. Cô buộc phải nhẫn nhịn mỗi lần, kiềm chế cảm xúc đến mức tối đa, chọn bỏ qua và chờ chị ấy đi cảnh cáo, đe dọa lặp đi lặp lại nhiều lần. Đồng thời, cô cầu nguyện cho kẻ gây rối đó tự cảm thấy mệt mỏi trước khi cô quá mệt mỏi đến mức không thể chịu đựng nổi. Nong Nin, chủ nhân cái tên ngước nhìn ngay lập tức,
Khuôn mặt xinh đẹp hoàn hảo của người vừa tham dự tiệc công ty cách đây khoảng 15 phút hiện ra. Cô vợ trẻ của cô ấy tuyệt đẹp không tì vết. Bộ trang phục cô ấy mặc hôm nay cũng phù hợp và tôn lên vẻ đẹp đó. Cảm xúc bực bội trước đó giảm xuống một chút khi nhìn thấy nụ cười của người yêu dấu. Cô phát chán bản thân mình vì vẻ ngoài xinh đẹp của chị ấy dễ dàng khiến tâm trí cô xao động và mất tập trung. Tâm trạng không tốt nhưng vợ xinh đẹp có thể giúp ích rất nhiều. Ít nhất cũng giúp cô bình tĩnh lại, không nổi cơn tam bành ngay lập tức. Mẹ chị Jun lại định làm cái quái gì nữa? Không nổi cơn tam bành ngay, nhưng cô mở lời bằng câu hỏi mang tính chất làm lớn chuyện. Giọng nói sử dụng không lớn nhưng đầy vẻ bực bội, vẻ mặt giận dữ, ánh mắt hằn học, hai tay siết chặt bên hông như một người đang cố gắng kiểm soát cảm xúc. Chị cũng mới biết cô ấy đến thôi. Ánh mắt của người lớn tuổi hơn tràn đầy vẻ cầu xin sự cảm thông. Cô tiểu thư hào môn thấy vậy thì thở dài một cách bực bội, cũng cất công lo lắng trên tinh thần đồng loại, nhưng chắc không bị nặng đâu nhỉ, vẫn còn sức để làm những chuyện ghê tởm này cơ mà. Không bị nặng đâu, chị đã bảo em không cần đến cũng được mà, em đến để đưa chị về nhà chứ, cứ bị ốm là lấy cớ không cho con gái về nhà. Chị đã nói với Nong Nin là sẽ về nhà mình rồi mà, không ngủ lại đây đâu. Vậy em nói cho chị biết nhé, việc em phải đích thân đến đó là vì em biết bà già đó sẽ làm mọi cách để không cho chị về. Jun chóp mắt liên hồi, muốn phản bác nhưng ngầm đồng ý với điều cô em nói. Chị mềm lòng chỉ vì mẹ năn nỉ nên mới dao động. Chị Jun không theo kịp mẹ chị đâu. Cô nữ luật sư nghiêng đầu, im lặng suy ngẫm một lát rồi chậm rãi nói về chuyện không theo kịp ai đó. Mẹ cũng nói chị không theo kịp vợ, vợ thì nói chị không theo kịp mẹ, chắc chị không theo kịp ai cả. Không theo kịp vợ cũng không sao đâu ạ. Ít nhất vợ chị cũng không đi kiếm mẹ mới cho chị, như cách mẹ chị đang kiếm vợ mới cho chị vậy. Sự không hài lòng lan tỏa khắp nơi, lời nói của cô em chứa đầy cảm xúc châm biếm. Thôi được rồi, về nhà nói chuyện, và chào bố rồi chúng ta về. Vâng, lý do cô em chịu dừng tranh cãi không phải vì bình tĩnh lại, mà vì không muốn đưa có trước mặt kẻ thù. Nếu cãi nhau ở đây, bà già đó chắc chắn sẽ cười một cách thỏa mãn và hả hê. Cái cô gái kia hôm nay nên bị mắng một trận đi. Nếu chị Jun không làm thì em sẽ tự làm. Người thứ ba hay xen vào phá hoại gia đình người khác nên bị dạy dỗ một chút. Không thể để nghênh ngang như vậy được. Biết rõ người lớn muốn gì nhưng vẫn không từ chối, không né tránh. Như vậy là cùng nhau làm chuyện xấu. Nhưng người vợ yêu quý của cô lại không nghĩ như thế. Cô ấy có thể không biết chuyện, ngốc hay sao mà không nhìn ra. Nong Nin, giọng nói nghiêm khắc gọi tên để cảnh cáo người nói năng thẳng thừng, và hành động đó khiến cô vợ trẻ càng giận dữ hơn. Cô gái liếc mắt nhìn trách móc, cô lại bị mắng nữa rồi, lúc nào cũng là cô, trong khi cô không hề gây chuyện, trong khi cứ ở yên đó thì rắc rối đều do người khác mang đến hết, ngồi không cũng trúng đạn. Khi muốn làm ầm ĩ, muốn trách móc những người đó, chị Du lúc nào cũng phải trách cô trước. Cô chị xinh đẹp của cô hư quá rồi. Ý chị là gì? Thương cảm đó là thích luôn sao? Nói chuyện đàng hoàng được không? Chị từng khiến em mất lòng tin sao? Vậy thì đừng có cấm em. Với người đã có gia đình, có nên cẩn thận một chút không? Cư xử như thế này có biết là làm người khác gặp rắc rối không? Chị không muốn ai nhìn Nong Nin không tốt. Ai thèm quan tâm, em chỉ quan tâm đến chuyện có người đang rình rập cướp vợ em. Phi Gia Cha hít sâu một hơi rồi nói tiếp, và hôm nay cần phải cho người đó tỉnh ngộ một chút. Nói xong, chủ nhân thân hình mảnh ré bước nhanh thẳng vào nhà. Cô đã đừng nói chuyện với vợ khá lâu rồi, đã đến lúc phải chào hỏi những người lớn đáng kính và không đáng kính. Đồng thời, cô cần phải phát tín hiệu cảnh báo cho ai đó có vẻ không hiểu chuyện, không biết cách cư xử cho đúng mực một chút. Đằng nào cũng đã đến rồi, hãy xử lý cho xong tất cả mọi người luôn. Jun nhìn theo bóng lưng nhỏ nhắn, dáng người thon thả bước đi vững vàng, mặc dù đang mang đôi giày cao gót chót vót. Cô tiểu thư nổi tiếng mặc chiếc váy 2 dây đen dài đến mắt cá chân, có đường xẻ cao đến tận đùi, mỗi bước đi đều để lộ làn da trắng mịn. Đối với cô ấy, đêm nay cô vợ trẻ xinh đẹp đến khó rời mắt, gợi cảm đến mức phải nhìn ngây ngất. Nhưng đối với người không thích phụ nữ ăn mặc hở hang và vốn dĩ không ưa con dâu, cô ấy biết chắc chắn người trong nhà sẽ nói gì về Phi Gia Cha. Chào bố, cô con dâu xinh đẹp chắp tay cúi chào và gửi lời chào đến bố vợ. Ông đáp lại và mỉm cười nhân hậu. Không lâu sau, cô quay sang người mà mình gọi là bà già, chào mẹ, nghe nói mẹ chỉ đau một chút thôi à. Bà mẹ nghiến răng ken két, muốn chỉ mặt mắng cho hả giận, nhưng phải cố gắng giữ gìn hình ảnh một người lớn nhân từ. Chào con. King Camon đáp lại một cách qua loa rồi liếc nhìn con gái bằng ánh mắt xanh lè, như thể im lặng trách móc qua ánh mắt rằng tại sao lại để vợ mình nói chuyện với mẹ như thế này. Chỉ đau một chút thôi, không cần thiết phải đến cả nhà. À, con đến đón chị Jun về nhà thôi ạ. Cô chỉ nói ngắn gọn như vậy, không giải thích gì thêm. Có thể hiểu là cô không đến thăm hỏi vì lo lắng, mà chỉ có ý định đón vợ về nhà vì sợ ai đó lấy danh nghĩa làm mẹ để giữ con gái lại bên mình. Mẹ bị ốm, không thể để con gái đến chăm sóc mẹ một chút sao? Lúc nãy mẹ vừa nói không bị nặng mà, cần chăm sóc gì nữa? Phi Gia Cha nghiêng đầu nói hết câu rồi mỉm cười. Nụ cười che giấu nhiều thứ, nụ cười thiếu tươi tắn, nụ cười thiếu chân thành. Du nhìn cảnh tượng trước mắt rồi hối hận. Chị có phần khiến cô em trở thành người mà cô không muốn trở thành, tạo ra lớp vỏ bảo vệ vững chắc, nói lời châm chọc, cười chế nhạo, mặc dù về cơ bản đối phương không phải là người như thế. Thôi được, nếu đã nhận tâm đến mức đó thì tùy con. Muốn chỉ mặt mắng đến tan nát cõi lòng, nhưng phải giữ hình ảnh. King Camon khẽ mỉm cười và đáp trả như một người bình tĩnh, rất trưởng thành. Về thôi, Jun nắm lấy cổ tay vợ và siết nhẹ, ra hiệu cho cô em về nhà.
Chị không muốn cô em đôi co với người kia như thế này. Một phần là không thích ở dưới những người cãi nhau, nhưng lý do khác là có người khác ở đây. Không muốn cô em bị đánh giá không tốt. Chừng này thì Melinin đã biết hết rằng mẹ vợ và con dâu nhà này có vấn đề với nhau rồi. Phi Gia Cha chịu dừng cuộc chiến. Người ở giữa chỉ kịp thở phào vài giây thì lại cảm thấy lo lắng nữa. Khi cô em chuyển ánh mắt sang vị khách đã đứng nhìn tình huống căng thẳng này khá lâu. Cô tiểu thư hào môn hỏi với một nụ cười lạnh lùng. Cô con gái bạn của mẹ vợ tôi đến đây làm gì mà thường xuyên vậy à? Sao à? Melinin, người đang được đánh giá tình hình nóng bỏng, phản ứng lại với giọng không hiểu câu hỏi. Nhưng cô cảm nhận được đối phương có vẻ không hài lòng. Vợ của chị Jun thể hiện thái độ thù địch rõ ràng ngay từ khi gặp mặt. Nong Nin, Jun cố gắng can ngăn. Thái độ làm lớn chuyện đó cho thấy rõ ràng lần này cô em sẽ không bỏ qua như lần gặp trước. Có chuyện gì quan trọng không? Tôi chỉ đến thăm gì thôi ạ. Đừng có đụng đến bé Melin. Cô bị điên hay sao? Kim Ca muốn thốt lên lời cảnh cáo con dâu, đồng thời bước đến chắn giữa hai cô gái về thôi à. Nong Nin và Jun về nhà nghỉ ngơi đi. Đã khuya rồi. Mệnh lệnh từ Phong phát khiến người sắp mất kiểm soát tỉnh trí lại. Phi Gia Cha rượu súng dù trước đó gần như muốn lao vào người mà cô đang nhắm đến. Nếu bà vẫn không dừng những gì đang cố làm, tôi thề sẽ không nể nang bất cứ ai hết. Cô con gái nhà tài phiệt nghiến răng đe dọa, ánh mắt cứng rắn nhìn chăm chăm vào mặt kẻ thù. Không lâu sau, cô nhìn qua vai Kim Cà Môn về phía Melinin đang đứng phía sau. Nin về nhà, thấy tình hình không ổn, Jun túm lấy vòng eo mảnh mai như muốn kìm hãm con thú trong người của người đang định lao vào người phụ nữ kia. Cô gái thì thầm ra lệnh bên tai, giọng vừa nghiêm khắc vừa lạnh lùng. Nin là đại từ nhân xưng mà chị thường dùng khi tức giận. Phi Gia Cha liếc nhìn chị trách móc, mắt ngấn nước. Chắc chắn người vừa mắng đứa trẻ bướng bỉnh như cô lại đang mềm lòng rồi. Thân hình mảnh dẻ bước thẳng vào nhà không chút chần chừ. Jun nhìn theo bóng lưng nhỏ nhắn của vợ rồi thở dài mệt mỏi. Họ lại cãi nhau nữa rồi. Sau một thời gian đình chiến, cuộc sống thật khó lường. Không thể biết vấn đề cũ sẽ bùng phát và ảnh hưởng đến tâm trí lúc nào. Có những ngày bắt đầu trong yên bình, nhưng rồi cơn bão cảm xúc lại quét sạch mọi thứ. Mối quan hệ của họ thiếu sự ổn định. Nó giống như một cái cây trao đảo, luôn sẵn sàng gãy, sẵn sàng đổ bất cứ lúc nào. Phi Gia Cha thực hiện đúng những gì cô từng khẳng định chắc chắn. Khi cả hai đồng ý nắm tay nhau để sửa chữa sai lầm, hàn gắn vết dạn, chữa lành vết thương mà họ đã xen kẽ đâm vào nhau, cô vợ xinh đẹp đã tuyên bố rằng mình có thể nhường nhịn vợ. Cô sẵn lòng dịu xuống để duy trì tình trạng hôn nhân mà cô trân trọng. Nhưng có một điều không thể nhân nhượng là chuyện về bà Kim Ca Môn. Hành xử đáng ghét, suy nghĩ dơ bẩn, cái người không được dạy dỗ. Tất cả đều thốt ra từ miệng người đang giận dữ. Và không phải cô em chỉ dám chửi rủa sau lưng. Nếu không bị can ngăn, chắc chắn những lời gai tai này đã được phun thẳng vào mặt mẹ vợ. Không ai nhường ai, cả hai bên đều luôn tự hỏi tại sao phải nhường nhịn. Nong Nin, đừng có đòi nói chuyện lúc này, hãy im lặng đi. Suốt quãng đường ngồi cạnh nhau trong chiếc xe lớn, khoang xe chìm trong im lặng, không có tiếng nói chuyện. Bầu không khí bao trùm bởi sự ngột ngạt khiến người ta khó thở. Mỗi lần bác Tài nhìn qua gương, hai cô chủ đều quay mặt ra ngoài, không chịu nhìn nhau một lần. Nhưng khi đến đích, những người đang bất mãn đã bước vào một không gian không có ai khác. Người lớn tuổi hơn hy vọng có thể nói chuyện cho cô hiểu, nhưng Phi Gia Cha không sẵn lòng làm theo ý chị. Lúc này, bên trong cô nóng như lửa đốt. Nếu đối phương nói điều gì không lọt tai hay làm gì trái ý, cô sợ mình sẽ không kiểm soát được cảm xúc. Tránh đi ở một mình, chờ nguôi giận hẳn rồi nói chuyện có lẽ tốt hơn. Nhưng chị ấy lại không hợp tác, thậm chí còn nói điều gì đó kích động khiến cô nhíu mày ngay lập tức. Nong Nin giận vì chị ngăn không cho làm lớn chuyện với cô Melin sao? Jun hỏi với vẻ không hiểu, giọng nói có phần bực bội có thể cảm nhận được. Và vì lý do đó, hai chân của người nghe đang bước đi dừng lại. Vốn đang quay lưng, cô quay người lại đối diện. Và cô ta không nên bị gì sao? Chị và cô Melin không có gì cả, hầu như không nói chuyện. Chị không hiểu sao Nong Nin lại hành xử như vậy. Nghe lời nói như thể chưa hề suy nghĩ kỹ đó, Phi Gia Cha bật cười. Tại sao đột nhiên cô lại trở thành người bị trách là hành xử vô lý? Cơn giận này đã nói bao nhiêu lần rồi, không phải vì chị và người phụ nữ kia có hay không có gì. Cô gái dừng lại và hít sâu một lúc để điều chỉnh nhịp tim rồi nói tiếp. Chị cứ nói những điều cũ dích, biện minh theo kiểu vô ích. Thực tế em không hài lòng vì điều gì, chị từng cố gắng thấu hiểu chưa? Nói ra chị có từng nghe em chưa? Người lớn tuổi hơn muốn cô bình tĩnh vì dù sao chị cũng chỉ kiên định với một mình người vợ này. Người khác không thể nào xen vào được, điều đó cô biết rõ, nhưng đó không phải là vấn đề chính. Lý do Phi Gia Cha không hài lòng không phải là không tin tưởng hay sợ chị ấy lỡ lầm thay lòng với người phụ nữ khác, mà thực ra cô gái chỉ không thể chịu đựng được. Việc nhìn Kim Ca Môn ngẩng cao đầu làm những chuyện tệ hại đó. Vấn đề là ở đây, tại sao chị Jun lại không hiểu? Họ không hiểu nhau chút nào, chưa từng thực sự hiểu. Chúng ta không cần thiết phải làm theo sự khích bác của bà ấy mà. Chị từng làm Nong Nin nghi ngờ chưa? Nếu chưa, thì dù mẹ có làm gì, chúng ta cũng không nên cãi nhau như thế này. Chị Jun nói dễ dàng quá ha. Nói tất cả những điều này là để nói rằng chị không làm gì được mẹ đúng không? Cấm bà ta không nghe, cảnh cáo cũng không nghe, nên chị hết cách để giải quyết rồi phải không? Chị đã làm mọi thứ rồi, nhưng bà ấy không quan tâm, không phải là không làm gì cả. Jun từng nói với mẹ rõ ràng từng lời, đe dọa rồi, cảnh cáo rồi, nhưng người cứng đầu đó không dễ dàng chịu thua. Chắc chỉ còn lại lựa chọn cuối cùng, điều mà chị không muốn chọn chút nào. Vô dụng,
Phía bị trách khựng lại, chớp mắt liên hồi và gật đầu chấp nhận một cách chịu thua, ánh mắt thất thần, mất hết dáng vẻ của một nữ luật sư tài giỏi. Khoảnh khắc này, chị chỉ là một người vô tích sự, vô dụng, bất lực. Phi Gia Cha phớt lờ mọi biểu hiện của vợ, sự hối hận hiển hiện trước mắt bị bỏ qua. Lúc này, cô tiểu thư nhỏ của nhà pha trà ra lấy mình làm trung tâm. Cô thất vọng, cô buồn bã, và cảm xúc của cô mới quan trọng hơn bất kỳ ai. Bảo chị làm gì đó với hành xử tồi tệ của mẹ chị hứa sẽ làm cho tốt hơn, nhưng em chưa từng thấy chị làm được như lời đã nói. Điều ẩn giấu trong sâu thẳm cuối cùng cũng bị lôi ra. Người trẻ tuổi hơn đã cố gắng không nghĩ như thế này, nhưng sâu thẳm cô cảm thấy mình chưa bao giờ hài lòng với những gì Jun đã làm. Bất kể trước đây đối phương đã cải thiện, thay đổi hay sửa chữa nhiều đến đâu, nó vẫn không đủ. Nếu cuối cùng vẫn không thể giải quyết được vấn đề lớn giữa họ, người kỳ vọng cao sẽ vẫn tiếp tục thất vọng như vậy. Phi Gia Cha mong người phụ nữ xinh đẹp trước mặt chấm dứt hành xử không đúng mực của Kim Ca Môn, nhưng chị ấy hoàn toàn không làm được. Cô có thấy một chút cố gắng, nhưng điều đó vẫn chưa đủ để cô cảm nhận được rằng cô vợ của mình thực sự muốn giữ gìn tình trạng hôn nhân này. Bất kể chị làm gì, không bao giờ làm ai hài lòng, bao nhiêu cũng không đủ. Do em đòi hỏi quá nhiều sao? Người lớn tuổi hơn nghẹn lời, cảm xúc bực bội trước đó dường như tắt lịm ngay lập tức chỉ vì nghe thấy đối phương hỏi. Quá nhiều hay không? Cô ấy cũng không chắc nữa. Jun biết rõ sâu thẳm vợ muốn cô ấy chọn cắt đứt với người mẹ đã sinh ra mình. Cô em khao khát chị chọn gia đình mà họ cùng nhau xây dựng, bởi vì nếu làm được điều đó, cuộc sống hôn nhân của họ sẽ suôn sẻ hơn. Nhưng làm sao chị có thể làm như vậy? Bố và mẹ không còn ai khác nữa, hai người ngày càng lớn tuổi, và chị là đứa con gái duy nhất cần phải chăm sóc. Người ở giữa không muốn làm tổn thương tâm trí của bất kỳ ai, dù là vợ hay mẹ, nhưng không thể tránh khỏi, là do chị vô dụng thôi. Cô con gái nhà tài phiệt giàu có hất mặt, chuyển hướng nhìn sang chỗ khác rồi cười nhếch mép. Để sự im lặng bao trùm trong giây lát, cô mới quay lại nhìn với ánh mắt trách móc. Chị từng hiểu cảm giác của em chưa? Em từng nói rồi phải không? Nếu bố mẹ em cũng làm như mẹ chị Jun làm, đưa người khác vào để phá hoại mối quan hệ của chúng ta, thể hiện rõ ràng muốn người khác làm con dâu trong khi chị vẫn còn sờ sờ ở đây. Thử nghĩ xem chính mình bị như thế thì sẽ cảm thấy thế nào? Giọng nói người trẻ tuổi hơn khàn đi và nghe có vẻ kiệt sức hoàn toàn. Jun cúi đầu tránh không nhìn vào mắt em. Nhưng vấn đề cũ, những câu nói cũ lại được thốt ra. Họ giống như đang chèo thuyền quanh quẩn trong một cái ao, không tìm thấy lối ra, không có kết luận, không có cách giải quyết, không có cách cải thiện tốt hơn. Một người muốn điều này, người kia không thể đáp ứng. Sự không hiểu nhau cứ tăng lên các số nhân chứ không hề thuyên giảm. Chị yêu thôi thực sự không đủ cho cuộc sống hôn nhân. Phi Gia Cha đã thấm thía điều đó. Chuyện của chúng ta, vấn đề của chúng ta, em sửa chữa, cải thiện tính cách của mình suốt, vì không muốn mất chị. Nhưng chị thử tự hỏi mình, thử tự xem xét, thử tự nhìn nhận lại xem chị đã làm gì cho chúng ta chưa. Cô đã bình tĩnh hơn trước rất nhiều. Cô luôn thận trọng lời nói. Bất kỳ hành động nào có nguy cơ làm giảm giá trị của đối phương, cô đều tránh. Phi Gia Cha sẵn lòng, chấp nhận là mọi thứ, nhưng không có nghĩa là không có những cảm xúc tiêu cực trong khi đang cố gắng. Để em chạy theo một mình, tự điều chỉnh một mình, thì mệt lắm. Chị không muốn nó thành ra như thế này. Em từng xin chúng ta cùng nhau bước đi, nhưng hình như chị Jun chưa bao giờ muốn đi cùng em. Xin lỗi, chị xin lỗi, luôn chị thua. Chị bước đến gần rồi vòng tay ôm lấy tấm thân gầy của vợ thật chặt. Khuôn mặt xinh đẹp tựa vào vai, miệng thì thầm, mắt nhắm lại để những giọt nước mắt hối hận rơi xuống làn da trắng mịn. Không lâu sau, cơ thể trong vòng tay bắt đầu run rẩy rồi tiếng nức nở của cô tiểu thư danh gia vọng tộc cất lên. Họ cãi nhau, chút những lời cay nghiệt vào nhau. Cả hai bên đều thương tổn, đồng ý xin lỗi, lần lượt tha thứ. Sau đó, họ lại bắt đầu quay lại cãi nhau về vấn đề cũ đó. Cuộc sống hôn nhân của Phi Gia Cha và Jun chỉ có như vậy. Thấy im lặng một thời gian dài, cứ tưởng hai người đã hết khổ hết sầu rồi, không gọi bạn đến nghe vấn đề cuộc đời nữa chứ. Cô gái mở cửa đón bạn vào chiều cuối tuần nói khi đặt chiếc ly cao trống rỗng xuống trước mặt hai vị khách. Polenphin liếc nhìn cô vợ của ai đó đang có muôn vàn rắc rối rồi quay sang nhìn Manasiri đang rót rượu một cách tinh tế. Nếu việc nghe vấn đề cuộc đời của bạn mà khổ sở, xấu muộn đến thế, chủ nhân vấn đề lên tiếng, sẽ không kể cho nghe nữa hả? Manasiri hỏi, vẫn kể như cũ, không biết quay về nương tựa ai nữa rồi. Khuôn mặt xinh đẹp của cô tiểu thư út trong nhà méo sạch. Hai cô bạn cười rồi lắc đầu trước khi nâng ly rượu lên uống. Chiều nay, quý cô Nin đã kết hôn hợp pháp và có vợ đàng hoàng này đã gọi hai người bọn cô ra họp khẩn sau một thời gian dài im hơi lặng tiếng. Polenpin và Manasiri từng bàn tán với nhau về lý do cô tiểu thư không còn mang rắc rối đến kể nữa. Họ đoán rằng có lẽ vì cuộc sống hôn nhân đang suôn sẻ và đi đúng hướng chăng. Lần trước, khi ngồi lại nói chuyện, Phi Gia Cha đã chịu nhún nhường và sẵn sàng vun đắp mối quan hệ. Họ hiểu và tự nghĩ rằng bạn mình hẳn đang hạnh phúc. Nhưng hôm nay, họ đã được xác nhận rằng cô tiểu thư xinh đẹp không hạnh phúc đến mức đó. Dù bầu không khí với vợ có tốt hơn, nhưng chưa hề thoát khỏi những điều đáng lo ngại hoàn toàn. Mà điều đáng lo ngại đó là gì thì ai cũng biết rồi. Có mẹ vợ tốt thì cuộc sống tốt. Có mẹ vợ như bà già Kim Ca Môn thì không biết khi nào mới cười nổi. Mẹ vợ của Nin quá quái chiêu. Polenpi lên tiếng. Sau khi nghe những gì Phi Gia Cha vừa kể, cô đoán rằng bên đó sẽ không bao giờ chịu để con gái và con dâu yêu nhau ngọt ngào đâu. Bà già đó chắc sẽ quấy rầy liên tục cho đến khi ai đó mất kiên nhẫn. Mà bà ấy có lẽ đã đánh giá rằng cô tiểu thư ích kỷ sẽ là người bùng nổ trước. Tao không biết phải thắng bằng cách nào.
Chị Jun cũng không phải là người mê vợ đến mở mắt. Cô gái là chủ nhân của câu chuyện đau đầu này nói với vẻ kiệt sức cùng cực. Không đẹp sao mà chị ấy không mê, nếu đẹp thì nói thật là không chọn mẹ đâu. Chính Paul đã chọc ghẹo để phá tan bầu không khí u ám hiện tại. Cô không thích thấy bạn mình buồn bã, được chọc cho cô tiểu thư liếc mắt nhìn chằm chằm và chỉ trích một chút thì còn tốt hơn. Miệng mày chỉ để nói mấy lời đó hả? Nói sao ta? Theo những gì nghe được, chị Dung có được ngày hôm nay là nhờ mẹ chị ấy. Phải thừa nhận rằng bà già Kim Ca-mon đã dốc hết ruột gan cho con gái, có lẽ hy sinh cả đời luôn. Người mà chứng kiến mẹ làm việc vất vả và cho mình mọi thứ, thật sự rất khó để không quan tâm. Manasiri nói chậm rãi, cô ấy có vẻ hiểu nguồn cơn đằng sau cách hành xử của nữ luật sư xinh đẹp. Không phải là yêu vợ ít hơn, mà chỉ là không thể nhẫn tâm với người được gọi là quan trọng nhất trong cuộc đời mình. Cô tiểu thư nhà Fachaza có đủ mọi thứ có thể không thấy được bức tranh toàn cảnh. Fizacha chưa bao giờ thiếu thốn bất cứ điều gì, cả tiền bạc, tình yêu và cơ hội. Nhưng một số gia đình, một số hoàn cảnh phải vật lộn để mưu cầu. Nếu Jun nhận được nhiều cơ hội nhờ sự hy sinh của người mẹ, việc cô chị xinh đẹp yêu quý và kính trọng mẹ là điều không lạ. Dù người yêu quý và kính trọng đó có làm những chuyện không phù hợp, nhưng vẫn muốn thỏa hiệp, không thể đoạn tuyệt. Cũng hiểu đấy, nhưng tao không có nghĩa vụ phải chấp nhận những gì đang phải đối mặt mỗi ngày. Thế là mành rồi hả? Paul hỏi với vẻ quan tâm vì cô bạn chỉ kể lại chuyện cãi nhau, chứ không nói rằng cuộc xung đột đêm qua kết thúc như thế nào. Nhưng điều cô nhận lại là cô vợ của nữ luật sư lại lắc đầu. Chưa hòa, nhưng không cãi nhau nữa, ý là không nói về chuyện đó nữa. Là sao? Chị Jun xin lỗi, tao cũng thôi, không gây chuyện nữa. Rồi sao? Hỏi dồn dập kê vậy, bị hỏi lại ngắn gọn 2 lần, người bị cha hỏi mắng một chút. Hai người này hợp nhau quá. Paul mở lời, Manasiri theo sau, hợp tác dồn ép cho bằng được. Ngủ chung rồi làm hòa, ok chưa? Hiểu rồi hé, lại làm vậy nữa hả? Cãi nhau là ngủ chung, giải quyết vấn đề bằng cách này sao? Muốn hiểu nhau thì cần phải có sự giao tiếp tốt, thay vì nói chuyện, lại đi làm chuyện khác mất rồi. Paul thực sự đau đầu với cặp oan gia này, hoặc không biết nó có giúp ích được không? Chứ Paul và Manasiri còn chưa từng có vợ nữa. Giải quyết được mỗi cái chuyện cởi quần áo thôi, chứ chẳng giải quyết được vấn đề gì cả. Nhưng lúc đó thì không cần nghĩ gì cả, đầu óc tao trống rỗng, tóm lại là chẳng giúp ích được gì. Đây là sự thật từ miệng người có vợ, không tốt lắm đâu. Sao mày lại làm như vậy? Manasiri cũng cằn nhằn. Biết chứ, nhưng lúc ngủ với chị ấy dường như là khoảng thời gian duy nhất tao không bị căng thẳng, không cần nghĩ về vấn đề gì nữa. Đó là thời điểm duy nhất mà tâm hồn tao cảm thấy bình yên nhất, là cái lườm đó. Ngủ với cô chị xinh đẹp mà tâm hồn có thể bình yên được sao? Người tò mò hỏi, và điều nhận được là câu hỏi gì đâu không? Bình yên ở đây là thanh thản, tin tưởng, đại loại vậy. Vấn đề giữa cô và mẹ vợ được xem là vấn đề ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống. Sức khỏe tinh thần của cô đang rất tệ, và nếu không bịt tai bịt mắt thì cũng thấy rõ sức ảnh hưởng từ người thân cận có thể lung lay mối quan hệ một cách xuất sắc. Khi bắt đầu hoạt động tình ái, đó là khoảng thời gian duy nhất Fizacha không nghĩ đến chuyện khác, ngoài những tiếp xúc đang lần lượt chiều chuộng nhau. Cảm xúc dục vọng đưa cô lơ lửng. Sự lấp đầy hạnh phúc thể xác khiến cô gái hạnh phúc đến tận cùng, và trong khoảng thời gian hai cơ thể mảnh dẻ ôm ấp khăng khít, giống như hai trái tim được xích lại gần nhau. Vì vậy, cô nghĩ mình có thể tin tưởng và bình tâm trong khoảng thời gian đó. Nhưng cuộc sống hôn nhân mà thời gian bình yên của tâm trí ngắn ngủi như vậy, cô không biết mình có thể duy trì nó được bao lâu. Đây không phải là cuộc hôn nhân mà cô từng mơ ước một chút nào, thậm chí còn tồi tệ hơn những gì cô từng tưởng tượng. Fizachan nâng ly rượu lên uống, ánh mắt từng tươi sáng trong quá khứ giờ bị sự u ám, mệt mỏi bao phủ. Người ngoài không biết nên giúp đỡ thế nào, chỉ có thể khuyên bảo cảnh cáo. Còn bản thân cô sẽ chọn con đường nào cho mình và người bạn đời thì tùy cô quyết định. Cô chị xinh đẹp đâu rồi? Từ lúc thức dậy đã nói chuyện với nhau chưa? Cặp vợ vợ đáng lo ngại nhất trong năm vẫn giữ vững vị trí này rất tốt. Manasiri và Paul phải thường xuyên hỏi thăm. Và lần này là Paul mở lời. Đi thăm mẹ từ sáng sớm rồi, chưa nói chuyện gì cả. Coi cái cách nói chuyện kìa, cái miệng này đây nên mới cãi nhau với chị ấy hoài đó. Manasiri can ngăn. Về cơ bản, cô bạn này không có ý xấu với ai, nhưng cảm xúc nhạy cảm thường khiến cô thốt ra những lời khó nghe. Và hầu hết những người bị nhắc đến như vậy chính là mẹ của cô chị xinh đẹp. Chửi mẹ cho con gái người ta nghe, thế nào cũng phải có xích mích thôi. Cô ổn không đấy cô tiểu thư? Trông mệt mỏi quá, không biết mệt vì vấn đề kia hay mệt vì bị làm tối qua. Manasiri cười phá lên ở cuối câu nói của cô bạn kia. Càng thấy cô tiểu thư liếc mắt giận dỗi đáp trả điều gì đó, cô lại càng cười lớn hơn. Nói chuyện cho tử tế chút coi, dù tao thực sự mệt, nhưng không đến mức đó đâu. Tính sao? Đột nhiên bầu không khí trong nhà yên tĩnh, tiếng cười, tiếng nói chuyện biến mất. Paul có cơ hội hỏi lại câu hỏi thường xuyên được lặp lại. Tao hỏi câu này là lần thứ mấy rồi ta? Tao muốn chị Jun cắt đứt quan hệ với mẹ chị ấy. Nguyện vọng cao nhất được tiết lộ. Fizacha chỉ có thể nói thẳng như vậy với bạn bè. Thử Jun mà nghe thấy, chắc chắn sẽ cãi nhau lớn nữa. Vì lẽ đó, cô chưa bao giờ nói ra điều mình thực sự mong muốn. Khó đấy, chị ấy yêu mẹ, yêu gia đình. Thế chị ấy có yêu tao không? Cũng yêu mọi người, rồi tự mình phải gánh vác mọi thứ, cả cảm xúc của mẹ, cảm xúc của vợ. Hiện tại, cô chị xinh đẹp của mày chẳng khác gì một cái bô. Tao cũng yêu chị ấy, yêu rất nhiều. Ai nhìn thấy tình trạng của cô tiểu thư nhà Fachaza chắc sẽ kinh ngạc.
Người phụ nữ hoàn hảo, người phụ nữ đã mỉm cười và cười hạnh phúc trong ngày cưới, giờ đã trở thành người ôm đầy nỗi buồn. Cuộc sống hôn nhân quá khó khăn, dù đã chọn lựa người bên cạnh rất kỹ, cân nhắc thấu đáo, hẹn hò nhiều năm, nhưng cuối cùng vẫn có chuyện làm lung lay mối quan hệ. May mệt rồi phải không Lin? Người được hỏi nhìn thẳng vào mặt Mana Siwi. Cô gái im lặng một lúc rồi mới đưa ra câu trả lời. Mệt, tủi thân, đau lòng, tất cả. Từng nghĩ rằng tụi tao sẽ càng ngày càng tốt hơn, hiểu nhau hơn, nói chuyện với nhau nhiều hơn. Chị Jun đã thay đổi, chị ấy kể lể, xin lỗi khuyên, nói ra những gì trong lòng. Dù không nhiều, nhưng tao cảm nhận được chị ấy đã thực sự cố gắng. Nhưng chỉ một chuyện duy nhất không khá hơn, mà chuyện đó chính là vấn đề lớn của hai tụi tao. Nếu mày chịu ly hôn, bà già dai dẳng kia cười tuế tết luôn đó. Polenpin nói thêm sau khi cô bạn đã nói một tràng dài với vẻ dồn nén. Đúng, tao không muốn bà già đó cười, nhưng hiện giờ tao còn chẳng cười được. Nói rồi cô thở dài. Tối qua, tao định làm lớn chuyện với người phụ nữ kia thì chị Jun ngăn. Không cho tao chửi một tiếng nào. Cô thật muốn chửi là bộ cô bị ngu hay sao mà không biết bà già này đang nghĩ gì. Cứ làm mặt ngây thơ nai tơ như không biết gì. Nếu không muốn cướp vợ người khác thì có chịu để ai dắt mũi như thế không? Từ cảm xúc buồn bã uất, nó nhanh chóng chuyển sang bực bội. Chị Jun có thể nghĩ vợ mình bị điên rồi. Ngay cả bạn bè cũng nghĩ thầm. Mana Siwi chỉ để điều đó vang lên trong đầu, không nói ra. Cô chưa muốn bị cô tiểu thư Nong Nin mắng vào lúc này. Tao không thích việc mình chửi người này người kia, nhưng nhìn thấy cảnh đó thì tao giận lắm. Cô tiểu thư Nin đang vùng vẫy, trông thật đáng thương đó. Chị Jun chắc cũng không muốn vợ mình trở nên như thế. Tao chịu không nổi, chấp nhận được hết, nhưng không chấp nhận để mẹ chị ấy làm thế này với tao. Thật sự là vậy, nhưng chị Jun có vẻ không hiểu lắm. Phi Gia Cha vừa nói vừa cười, nhưng hai người bạn nhận ra ngay đó chỉ là một nụ cười gượng gạo. Đau đầu quá, tối nay đi nhậu không? Dẫn mày đi mua xây. Ừ, đi chứ. Chủ nhân vấn đề đồng ý ngay lập tức. Polenpin thở dài trước cách giải quyết dễ dàng nhưng chẳng giúp ích được gì của hai cô bạn thân. Hiện tại chúng ta cũng đang uống mà. Cô nhắc nhở, nhấn mạnh để họ nhớ rằng lúc đang rủ nhau đi uống, cả ba cũng vừa mới nâng ly. Không quan tâm, nhớ nói với vợ là đi đâu đấy, kẻo bị mắng. Tội nghiệp chị Jun, thăm mẹ xong lại phải vội vàng về lo cho vợ. Tao không đến mức sắp chết đâu. Người bị nhắc đến phản bác ngay lập tức, tiếng cười khúc khích vang lên. Cả ba đưa ly rượu chạm vào nhau một cách đồng loạt rồi cùng nhau uống cạn. Đây không phải là ăn mừng cho chuyện vui nào cả. Đây chỉ là uống để an ủi người đang gặp tai nạn hôn nhân mà thôi. Thế ai gần chết? Polenpin hỏi. Chắc là con mụ già đó. Cô tiểu thư hảo môn đáp lại rất nhanh. Ái chà, không gọi là bà già nữa, gọi là con mụ già nghe thỏa mãn hơn. Tiếng cười vang lên, Phi Gia Cha lại nâng ly rượu lên uống, hy vọng dập tắt cảm xúc bực bội trong lòng. Đến giờ này rồi, cô vợ yêu quý vẫn chưa gửi tin tức gì. Ngoài lời thì thầm nói sẽ đến nhà mẹ lúc cô còn mơ màng sáng nay, họ không hề có cuộc trò chuyện nào khác. Định cứ thế im lặng dù vẫn còn giận hờn nhau sao? Không dỗ thì đừng có dỗ, cô cũng sẽ không dỗ người ta đâu. Hết phần 6, đừng quên nhấn like và theo dõi để đón chờ phần 7 nhé. Nội tâm editor, thiết nghĩ Jun quá nhu nhược, hình tượng là một luật sư giỏi giang, nhưng với chuyện gia đình Jun trông có vẻ rất khù khờ, không có chính kiến, khiến cả mẹ và vợ đều không ai hạnh phúc. Tôi rất mong trong phần tới Phi Gia Cha có thể dứt khoát ly hôn, hoặc là có một nhân vật nào đó, là tình đầu của Phi Gia Cha chẳng hạn, đến và an ủi Phi Gia Cha, muốn quay lại với cô ấy, khiến Jun ghen nổ mắt, và nhận ra vị trí của vợ mình trong tin Jun. Chứ tôi là tôi tức lắm.